Hi, all my friend. Welcome back to Unbox and Review the Action Figure Show today. Happy Lunar New Year 2021 from Vietnam. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox và Review Action Figure của mình trong ngày hôm nay. Và hôm nay là số ngày mùng 3, tiếp nối trong cái series Tết của mình nha. Và bên cạnh mình đây là em MK47 đến từ Hot Story. Ok, và đây là một em Iron Man rất là đẹp và ấn tượng luôn các bạn. Thì hôm nay mình sẽ unbox cho các bạn xem ha. Rồi, bây giờ let's go. Ok, trước khi mình unbox cái hộp ra thì mình sẽ nói sơ chút xíu về cái hộp ha. Tại vì mình thấy cái hộp này cũng khá là xịn sò đó các bạn. Ok, thì cái này là cái phần hộp này mình thấy được làm bằng cái giấy nhám thôi, và có một số các cái vị trí là nó nhám hơn, mình thấy nó như cát vậy đó, và được in dày hơn một chút xíu nha các bạn. Và đây là mình thấy cái chữ là Iron Man Mark 47 đến từ cái phim Spider-Man Homecoming đó các bạn. Dice card nè. Rồi, bên này thì phía trên này mình thấy cũng có một cái hình Iron Man nè, cái tư thế cũng khá là hay ha. Và mình để ý là một số cái hộp toy bây giờ thì lúc nào cũng in thêm một cái bên mặt này để khi mình xoay một góc 45 độ như thế này. Ok, mình đưa ra giữa nha. Một góc 45 độ như thế này thì để thấy được cái hình nó nổi hơn nha các bạn. Rồi, phía sau này thì đây, bên này cũng là cái chất liệu nhám bình thường thôi, và bên này thì nó nhám hơn nè. Mình chà cái tay các bạn xem nè. Và trên này sẽ có tất cả các cái thông tin của em này và của hãng nha. Mình thấy có cái này nó hay hơn nè các bạn. Ở phía bên này nha, có một cái họa tiết. Cái này mình nghĩ là cái họa tiết của trên cái ngực, cái luồng hồ quang của Iron Man đó các bạn. Và cũng được phối hợp giữa cái chất liệu nhám nè. Các bạn nghe không? Mình đưa cái ngón tay nè. Còn bên này là cái phần xốp. Cái xốp này mình cầm vô là mình đã thấy nó xịn sò rồi các bạn ơi. Và em này thì đóng hộp khác chút xíu những cái em khác. Những em khác thì mình thấy là gỡ phía trên này, lấy cái box ra. Nhưng mà em này thì sẽ lấy từ bên này ra nha các bạn. Ok, rồi không mất thời gian nữa, mình sẽ đi vào cái phần unbox ngay thôi. Một chút xíu. Wow, rất là khít nha các bạn. Mark 47. Rồi, đây là cái hộp xốp. Cái xốp này màu đen ha, mình nhìn thấy rất là chắc chắn. Bây giờ mình sẽ mở ra luôn. Ở đây thì mình có một cái đầu của Tony Stark này các bạn. Đó, các bạn thấy không? Ở đây thì mình có một cái phần mặt nạ của bộ giáp nè. Ở đây thì mình có một cái phần đầu, nó không có cái giáp. Rồi, ở đây thì mình có một cái bàn tay. Rồi, gắn sẵn cái hiệu ứng luôn. Ở đây cũng như nha các bạn. Đó. Wow. Rồi, ở đây thì mình cũng thấy có các cái bàn tay. Rồi, và nhân vật chính của chúng ta xin được vén lớp màng ra. Rồi, mời anh vào team em xem có gì nào luôn. Lấy ra đây. Mình nghĩ em này là khá là nặng, nhưng mà thật ra là mình cầm thì mình thấy nó vừa phải thôi, nó cũng không có quá nặng nha các bạn. Và cái chi tiết kim loại rất là đẹp nha. Xem tiếp cái hộp. Ở đây thì mình thấy cũng có một cái cuốn hướng dẫn nè. Ok, mình mắc cười nhất là cái chi tiết này nè. Coi chừng rớt xuống trúng chân, đầu chân luôn các bạn. Ok, tạm bỏ qua nha. Ok, đầu tiên là mình thấy có một cái chân đế, có in chữ Marvel Spider-Man Homecoming. Rồi, ở đây là cái phần mình cũng khá là thích nè. Rồi mình bóc siêu luôn. Đây có chữ Iron Man Tony Stark nè các bạn. Ở đây thì hãng cũng cho mình một cái nhíp gấp pin nè. Đây, chi tiết có tâm của hãng, lúc nào cũng cho một cái kìm nhỏ, cái vít nhỏ và pin sẵn để mình chơi. Rồi mình thấy có một cái này là để gắn vô cái phần chân nè. Cái này cũng vậy ha. Rồi, để gắn vô để bâu giá đó các bạn. Đây,
Đây cũng là cái chi tiết để gắn vô bô dán nha. Cái này vui nè. Cái mắt kính của Tony Stark. Tiếp theo là mình sẽ có một cái vòng cổ. Thì ở đây mình cũng có thấy có 4 cái hiệu ứng nè. 4 cái này là hiệu ứng năng lượng chiến đấu nè. Rồi mình sẽ có 2 cái mảnh giáp thay thế. Đây, chưa biết gắn ở đâu. Đây, các bạn xem. Rồi ở đây thì mình có cái này. Ok, nhìn nó giống như một cái máy bay nhỏ nhỏ để hỗ trợ. Rồi, cơ bản thì cái phần Unbox đã tới đây thôi. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nha các bạn. Em Iron Man cực kỳ hot nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiếp tục là mình bóc các cái siêu còn trên này rồi cho các bạn coi luôn. Hãng làm rất là có tâm nha các bạn. Vì những cái chi tiết này là sợ trong quá trình vận chuyển á, là nó sẽ bị cạ vào và nó trầy xước á, nên hãng lúc nào cũng có một số cái miếng xốp để chèn vào như thế này để tránh cái mảnh này nó cạ vào nhau nha. Đây, em MK47 đã được bóc siêu. Rồi, bây giờ mình sẽ review cho các bạn xem. Thì em này thì mình thấy nó cũng khá là rất là nhiều cái chi tiết và cả cái LED nữa, nên mình sẽ đi từng phần nha các bạn xem từ từ ha. Rồi lúc nào cũng sẽ bắt đầu từ phía đầu thôi. Ok, đây cái đầu nha, thì mình thấy là đầu tiên nha, ngửa lên nè, ngửa xuống nè, đó các bạn xem nha, coi bên hông nha, đây ngửa lên như thế này, ngửa xuống như thế này, rồi xoay qua bên này được, nghiêng qua bên này được một chút, nghiêng qua bên này được một chút xíu. Và cái phần cổ nè, cái phần cổ này thì mình thấy cũng có khớp luôn, có thể xoay được rất là nhiều hướng. Ok, và như mình đã nói ở những cái em mô hình action figure trước, cái phần cổ rất là quan trọng. Nó được 2 cái khớp thì mình đánh giá rất là cao, tại vì có thể xoay được rất nhiều hướng để bô dán và tạo cái thần thái cho em mô hình. Đó các bạn thấy không? Mình chỉ cần quay cái đầu đi hướng khác một chút xíu là sẽ thấy tư thế nó khác ngay. Mình thấy có một cái phần giáp vai nè. Ok, mình có thể trượt lên. Có một cái khớp ở đây nha. Cái khớp này mình thấy rất là chắc nha các bạn, cực kỳ cái kịch luôn nè. Đó, đẩy xuống nè, không, nó tự động nó trượt xuống. Cái khớp này là cái khớp gọi là mình nghĩ là nó có một cái gì trong này, cái nam châm hay là một cái lò xo trong này. Đó, đẩy xuống là cái kịch luôn, đẩy lên chứ mình không cần phải dùng sức mình đẩy xuống nữa ha các bạn ha. Rồi cái này mình có thể dang tay lên nè, đó, dang tay lên như thế này, rồi đưa xuống, đưa lên, đưa xuống. Rồi về cái phần cánh tay thì các bạn xem nha, mình có thể gập được như thế này nha, đó, gập được 2 lần khớp, các bạn coi nha, kịch kịch nha, 1 nè, 2, đó, gập được lên tận như thế này nha các bạn. Rồi đưa xuống, rồi vậy thôi. Về cái bàn tay nè thì có thể xoay được 360 độ luôn. Và cái tay này mình có thể thay thế được, và đặc biệt là Hot Toys sẽ cho mình một cái bàn tay mà tất cả các ngón tay đều có cái khớp luôn. Đây các bạn coi nha, thấy không, các bạn thấy không, từng khớp ngón tay luôn. Mình rất là thích cái bàn tay này luôn các bạn ơi, tuyệt vời. Đó, cái bàn tay này nó thể hiện cái sự đa dạng trong của cái mô hình mình, và mình sẽ bâu được rất là nhiều dáng và tư thế khác nhau ha, cũng như có thể là cầm nắm một số cái đồ chơi. Đó, các bạn xem nè, thì riêng cái phần cánh tay này nè, đó, có thể xoay được như thế này 360 độ luôn nha các bạn. Đó, các bạn thấy không, mình xoay ra nè. Ok, mình sẽ để bên hông cho các bạn coi nha. Ngoài ra thì các bạn xem ở phía sau nha, mình cũng có một cái khớp mình có thể đẩy ra như thế này nè. Các bạn có thấy giống cái em Optimus Shadowgraph của các bạn. Đó, cũng có cái phần mình lật cái vai ra như thế này. Ok, thì cái này nó tạo thêm được một cái đa dạng cho cái phần tay nữa các bạn. Cái phần này thì ok, rất là hay nha. Rồi, mình sẽ quay lại cái phía trước nè. Ở đây thì trên này vẫn còn một cái khớp nữa. Đó, có thể xoay cánh tay được 360 độ như thế này ha. Rồi, tới đây thì mình thấy cái phần tay này thì làm cái khớp rất là tốt nha. Cứng cáp, bâu tới đâu là dính tới đó luôn, không có cục cựa đi đâu được nha các bạn.
cực kỳ chuẩn luôn. Tiếp tục mình sẽ đến cái phần lưng nè. Cái phần lưng này thì các bạn xem nha. Ở đây mình sẽ có một cái khớp. Đó, mình giật lên thế này nè, các bạn coi nha. Bạn để ý cái này không? Mình đưa xuống nha, cái giáp nó sẽ khít lại nè. Kịch nè, rồi, đưa lên. Cái cụp luôn. Rồi, và sao? Mình có thể xoay qua bên này được một chút. Xoay qua bên này được một chút để tạo cái tư thế. Đó, các bạn thấy không? Người mình cũng chỉ có thể như thế này thôi. Đó, rất là thật nha. Bám theo các cái cơ khớp của con người nha các bạn. Ở đây thì cái phần thân trên có thể gập được xuống một chút. Đó, và xoay. Cái phần này thì xoay nhiều nha các bạn. Thấy không? Mình có hai cái khớp nhá. Mình xoay ở phía dưới này một chút xíu, rồi xoay thêm phía trên nữa là xoay được rất là nhiều như mình luôn. Bạn xem ha. Rồi, đây, mình xoay lại nè. Xoay nè. Xoay qua đây nè. Đó, các bạn thấy không? Rồi, xoay. Đó, thấy không? Tập thể dục buổi sáng luôn. Uống dẻo nè các bạn ơi. Rồi, đó các bạn thấy không? Rồi, tới đây thì mình thấy cái phần lưng cũng là linh hoạt rồi. Như đây là có thể đủ để explode những cái dáng khó rồi các bạn ơi. Rồi, ok. Về phần chân nhá. Đầu tiên nha, mình chỉ đá được như thế này thôi, một chút xíu như thế này thôi. Rồi. Đó, về phía sau nha, cũng vậy luôn. Tới đây thôi. Ha. Tiếp tục nha, cái phần đầu gối nè, mình có thể cái này thì mình thấy nó rất là nhiều khớp. Các bạn nghe cái tiếng mình bẻ khớp nha. Nghe không? Cụp nè. Đầu tiên là cái phần khớp nó sẽ đi trước cái phần này nha. Đây, cụp. Rồi sau đó tới cái phần cẳng chân nè. Đó, nó lên nè. Nè. Tới hết nè. Rồi sau đó nguyên cái phần này. Cũng như tất cả các em action figure khác, nếu các bạn muốn cái chân này có thể đá được những cái thế khác nhau hơn thì các bạn phải lưu ý cho mình một cái điểm chung tất cả luôn. Cái này có lẽ là điểm chung của thiết kế luôn các bạn. Đây, cái phần giáp nè. Mình mở lên nha. Đây, mình sẽ mở lên nha. Rất là nhẹ nhàng ha. Rồi, nó sẽ xuất hiện một cái khớp trượt xuống. Đó. Đây mình trượt nè, các bạn thấy không? Đưa lên nè. Trượt xuống nè, nghe kịch đó các bạn thấy không? Đó, 1 2, rồi cực kỳ chắc luôn. Bây giờ các bạn xem nha, xem biên độ chân đá nè. 1 2 3, đá lên. Wow, đó. Thấy chưa? Rất là cao luôn nha các bạn. Đá được như thế này nha. Đó. Đây. Wow. Cái gì đó các bạn? Mình không nghĩ là làm được vậy luôn á. Hóa ra là cái này là một cái khớp tròn luôn. Oh my god. Wow. Có thể xoay, tất nhiên là các bạn nhìn nó sẽ hơi dị một chút xíu ha. Không ai mà đá vậy hết á, không ai để cái chân vậy hết. Rất là dị. Nhưng mà cái này thể hiện cái độ linh hoạt của cái khớp này rất là dữ dằn ha. Rồi, ok. Như vậy thì mình có thể yên tâm nè. Và ở đây nhé, các bạn xem nha. Ở đây nha, vẫn có một cái khớp để mình xoay thế này nha. Xoay như thế này nè. Xoay như thế này là để điều chỉnh cái hướng chân đó. Thay vì nó bẹt lên như thế này thì các bạn đưa vô trong này được nha. Cái phần chân này thiết kế rất là hay và ấn tượng nha các bạn ơi. Rồi, chưa hết. Ở trong này vẫn còn một cái khớp ẩn trong này nữa. Các bạn xem nhé. Đây nè, xoay được nè, chút xíu thôi. Đó. Rồi, như vậy thì có thể hỗ trợ cho mình explode được những cái dáng cực kỳ cool ngầu luôn các bạn ơi. Rồi, ok. Cơ bản là cái phần chân là cái khớp là như vậy. Rồi, ở dưới cái bàn chân này nè. Đây, các bạn xem nha. Rồi, mình cũng sẽ có cái khớp. Đó. Đây. Mình đá lên được như thế này. Đá như thế này. Rồi, mình coi thử cái mũ, cái mui bằng chân cũng có thể đá lên một chút xíu, móc lên một chút xíu nè. Đó, thấy không? Ok. Đây các bạn coi nhé, góc này nhé. Nè. Bẻ ra thế này thì không có được nhiều đâu, chút xíu thôi, nhưng mà bẻ vô trong này thì nhiều hơn. Rồi các bạn thấy rõ không ạ? Rồi, đây, ok, mình quay cái góc này các bạn coi rõ hơn nhé. Rồi, ok. Rồi, thì cơ bản là mình đã
cho các bạn xem xong cái phần khớp của em Ironman MK47 này nha các bạn. Sau khi mình đã review xong các cái phần khớp của em này thì bây giờ đi vào chi tiết nha các bạn. Ok, mình đã bày hết trên bàn tất cả những cái thành phần có trong cái box ra rồi, rất là nhiều nha các bạn. Em này thì đồ chơi cực kỳ nhiều luôn. Và ở đây mình để sẵn một cái cuốn sách. Đây, cuốn sách hướng dẫn mình để đây, có gì mình sẽ coi. Tại vì thực sự đây là lần đầu tiên cái trải nghiệm Unbox và review cho các bạn coi luôn. Trước đây thì mình chỉ xem hình ảnh trên mạng rồi thôi. Ok, bây giờ được tận tay cầm vào rồi thì mình sẽ review luôn. Ok, thì bây giờ ở cái phần đầu nè, các bạn thấy nha. Cái phần đầu này thì mình thấy làm cũng chi tiết khá là nhiều, đường cắt khắc rất là đẹp luôn. Rồi phối hợp cái màu vàng, màu đỏ và cái màu bạc kim loại nè. Và cũng có một số góc cạnh được sơn Bastodam trầy rất là đẹp luôn nha các bạn. Ở đây thì mình nhận thấy cái trên cái đầu có một cái phần nè, mình gỡ ra, mình sẽ thay pin vào đây nha các bạn. Đó, cái này thì nam châm thôi, hít đưa vô rất là nhẹ nhàng. Mình thích những cái chi tiết nam châm như thế này, rút ra đưa vô nó hít và nó chặt, rất là dễ chơi luôn các bạn ơi. Rồi, cái mặt cũng khá là ngầu ha các bạn. Rồi, ở phía dưới cổ nè, cái chi tiết mình thấy rất là sắc sảo nha. Wow, những cái đường nó từ to nhỏ khác nhau và cái đường rãnh nó đi rất là gọn gàng luôn. Các bạn coi ở phía sau này, cái chi tiết hoa văn nó đi từ trước ra phía sau và nó nối vào, mình thấy như chi tiết máy vậy đó, rất là hay luôn. Ok, và ôm sát cái phần cổ của Tony Stark nha các bạn. Rồi, ok, đó là phần cổ. Thì ở đây mình thấy nè, cái phần ngực nè, cái phần ngực cũng được sơn Bastodam một vài chỗ nha. Nó kết hợp được cái phần màu bạc phía bên dưới nè. Cái chi tiết rất là sắc nét và bén luôn các bạn ơi. Mình có thấy được một chút xíu một số cái vết này. Cái này thì mình nhớ rồi. Cái bản phát hành lại này thì em MK47 này nó bị lỗi nha các bạn. Nó bị lỗi. Mình rất là tiếc về cái điều này. Thì một số con nó bị lỗi khớp và một số con nó bị lỗi cái sơn. Thì những cái phần màu bạc ở đây nè, nó bị dơ. Đây nè, và rất là nhiều người phản hồi luôn nha các bạn. Và con của mình cũng bị luôn. Rất là tiếc ha. Bị chấm chấm nhưng mà nó không quá nhiều, nhưng mà nó mất cái hoàn hảo của cái mô hình đó. Rất là tiếc luôn. Cái đây là điểm trừ cho Hot Toys nha. Hot Toys phát hành lại lần này. Ok, tôi không chịu được. Rồi, tuy nhiên về tổng thể thì cũng y chang như trước thôi, không có khác gì mấy. Và mình rất là thích cái chi tiết này nha. Khi mà mình giật cái khớp lên nè, đó, các bạn thấy không? Giật cái khớp lên thì ở bên trong này cũng là cái chi tiết máy được cắt khắc và rất là sắc bén luôn. Mình phải nói là rất là sắc bén. Cái công nghệ chế tác rất là tốt nha các bạn. Những cái đường cắt nè, nó tạo ra, các bạn thấy bên đây không? Đó, cái đây giống như cái cơ liên sườn á. Bạn nào đi tập tạ sẽ thấy cái cơ liên sườn. Nó bám vô nè. Và phía trước đây là cái cơ bụng nè, nó dẫn lên phần cơ ngực nè, rất là đẹp nha. Khi mình ấn xuống hay mình giật ra, nó đều có cái chi tiết hết, không phải là không có chi tiết nha các bạn. Chi tiết rất là đẹp và thật luôn. Đó, nó hay một chỗ là ở phía bên hông nè, các bạn có thể thấy nha, nó kết hợp cái màu xám và cái màu bạc. Cái màu xám kim loại và màu bạc đi với nhau, nhìn nó tạo cái điểm nhấn. Tuy là hai cái màu cái tông nó đi với nhau thôi, nhưng mà một cái đậm một cái nhạt và nó phối hợp những cái chi tiết máy nè, nhìn nó rất là thực và mạnh mẽ. Nó như là một cái cỗ máy, những cái giáp đúng rồi, phải nói đúng là cái giáp kim loại nó áp vào người, nó bám sát cái body luôn Về cái MK47 này thì cái công nghệ của Tony Stark đã lên cao hơn rồi, thành thử là cái giáp nó bám sát cơ thể hơn và nó đẹp hơn nữa nha các bạn. Đó, thấy không? Rồi, về ở phía sau nè, các bạn coi nha, tỷ lệ tuyệt vời luôn. Ở đây nó có cái phần màu vàng kết hợp với cái phần màu đỏ nè, và ở đây có một cái đường rãnh nè, y như là một cái sống lưng á. Các bạn coi ha, y như một cái sống lưng luôn. Ở đây thì cũng có cái chi tiết bật giáp nè. Đến đây là cái phần chi tiết mình cực kỳ thích. Ok, cái này sang nhà hơi khó gỡ một chút xíu. Đó, các bạn xem nha. Đó, hay chưa?
Mình rất là thích những chi tiết hắc giáp này. Ok, cái đó là sở thích của mình thôi, mình không biết các bạn như thế nào, nhưng mà đây là sở thích của mình. Mình thích những cái chi tiết mở ra và nhìn được cái chi tiết bên trong, thì nó tạo cái độ chi tiết cho cái mô hình. Mà mình thích những cái mô hình nó có chi tiết cao như vậy. Đó, các bạn nhìn ở phía trong nè. Những cái đường này nó cắt in. Mình không biết cái này là in 3D hay là đúc khuôn, nhưng mà nhìn nó rất là sắc nét, giống như được chạm khắc. Thường những cái đồ chơi mình bật cái khớp ra nè, sẽ thấy cái phần lõi khớp á, cái phần đó thì nó làm cho cái mô hình giống như cái đồ chơi. Nhưng mà cái phần này ok, amazing luôn, quá là ngạc nhiên. Mình nhìn vô là mình không thấy được cái sự đây là cái đồ chơi nữa. Ok, không phải là đồ chơi, giống như là một cái Iron Man thu nhỏ luôn các bạn. Đó, các bạn thấy cái phía sau nè, cực kỳ đẹp ha. Về cái phía trước nè, phía trước này thì phần cánh tay này, đó như mình đã nói, nó có cái giáp vai bật lên đó và có thể bật xuống được. Các bạn có thể coi được cái phần cẳng tay nè, đó các bạn thấy không? Wow, những cái đường này nó bám theo cái cơ tay, cái cơ cánh tay của mình này nhá. Đó, nó tạo cái sự rất là mạnh mẽ luôn và cực kỳ chi tiết nha. Nó phối hợp cái màu đỏ, màu vàng và chi tiết máy, mình cảm giác giống như là từng mảnh giáp nó ráp nó dính vào hết trong cái tay này vậy, thì mình thấy rất là hay. Tuy nhiên mình thích cái điểm chỗ đây, các bạn có thể coi cái điểm khớp nè, nối giữa cánh tay và cẳng tay nó có cái điểm khớp, và cái điểm khớp này hãng cũng làm luôn chi tiết luôn. Đây, những cái đường nhỏ xíu luôn, nó như là cái gân cơ nó bám vô cái phần lõi cẳng tay vậy đó. Khi mà mình bật cái cổ, bật ở đây nè, các bạn coi nha, mình bật hẳn ra luôn nè, thấy không? Các bạn thấy không? Wow, nó vẫn có một cái chi tiết nó rất là nhiều trong đây và chi tiết. Tuy nhiên mình phát hiện có một cái này, đây xuất hiện con ốc rồi các bạn. Tiếc ha. Cái này nếu mà mình nghĩ hãng làm lại cái này á, nếu mà làm con ốc màu bạc á, hoặc là làm một cái chi tiết detail mà giả được chi tiết máy mà thay mình úp được vô trong này á, thì nó sẽ đẹp hơn. Đó, các bạn thấy không? Khi mà cong cái này ra thì các bạn thấy được con ốc rồi. Ok. Tuy nhiên cái khớp này hãng làm tốt, hãng cũng được bọc cái phần kim loại vào luôn. Đó, các bạn thấy không? Và nhìn nó là cái chi tiết máy luôn các bạn. Đó, nó như là cái chi tiết máy chứ không phải nó là cái chi tiết khớp nữa. Hay ha, rất là chi tiết, tuyệt vời, rất là đẹp. Chân phía dưới này nè, đó thì cũng có rất là nhiều chi tiết. Đó, phối hợp giữa 4 màu luôn. Đầu tiên là màu vàng, màu đỏ, màu bạc và cái màu xám kim loại, tất cả đều được sơn giả kim loại hết nha các bạn. Đó, các bạn có thể thấy nha. Đó, được sơn giả kim loại hết luôn. Đó, các bạn thấy chưa? Những cái chi tiết này nó đi với nhau rất là sắc nét và hay ho. Nó tạo giống như là cái sợi gân cơ á, nó đi theo cái xớ cơ á. Thì mình nghĩ cái người thiết kế cái bộ giáp này họ cũng nghiên cứu cái xương trắc học và cái giải phẫu rất là tốt. Nên là đi những cái đường nét này nó rất là hay luôn ha. Nó nhấn được cái phần bắp chân nè và ở trong này nữa ha. Trong này các bạn có thể coi nè, cực kỳ có tâm luôn nha các bạn. Các bạn nhìn nè, đó, những cái chi tiết màu đỏ đi với cái màu trắng như thế này mình thấy rất là thích luôn, tại vì cái độ sắc nét nó rất là cao. Rồi thì tiếp đến nè, đây khi mà mình bẻ khớp ra các bạn coi nhé, đây nè, nhìn rõ phần khớp nha, phần khớp đầu gối nè, mình bẻ ra nè. Đó, các bạn thấy bắt đầu nó lộ dần cái phần chi tiết ra và cũng có chi tiết trên này luôn, các bạn xem. Đó, cái chi tiết này thì tuyệt vời, mình thấy nó làm rất là đẹp luôn. Nói chung là về cái detail, cái sự phối hợp màu, cái thiết kế thì không có gì để chê nha các bạn, rất là đẹp. Chỉ cái tiếc là sơn bị lỗi thôi, thì cái này ok. Rồi về cái phần bàn chân thì mình thấy có một vài vị trí là được sơn Patodam nè, đó, bị trầy. Cái này thì đúng là cố tình rồi chứ không phải là bị lỗi đâu các bạn. Đó, tạo cái độ chân thật hơn cho cái bộ giáp nha. Dưới bàn chân này các bạn cũng được xem nè, các bạn xem nhé. Cũng rất là chi tiết nha. Có hai cái vị trí cái lỗ này là để mình gắn cái hiệu ứng đẩy vào đó các bạn. Cơ bản thì em này cái chi tiết là như vậy thôi. Khoan, mình quên một chút xíu. Ok, nói hăng hái quá quên. Ok, ở phía đây nha, phía trong này nha, đó, các bạn xem nha, đây là cái khớp
nối giữa chân và cái phần thân nè, cái phần hông nè, thì cái này hãng cũng làm cái chi tiết luôn, cái khớp mà cũng có làm chi tiết máy luôn nha các bạn, rất là có tâm ha, để khi mình xoay những cái góc hướng này nè, đó, nhìn vào nó cũng chi tiết và nó đẹp chứ nó không có xấu. Phía sau nè, đó, cái phần sọc này nè, đó, được làm chi tiết luôn, rất là đẹp luôn nha các bạn. Rồi, ok, với mình thì đây là một cái mô hình Iron Man mà được chế tác rất là tinh xảo, đó, như vậy đó, thiết kế rất là hài hòa, tỷ lệ cân đối, cơ bắp cực kỳ đẹp và đồ chơi rất là nhiều. Ok, bây giờ thì vào phần chi tiết, thì ở đây có rất là nhiều đồ chơi nha các bạn. Rồi thì ở đây mình có một cái đầu nè, cái đầu này thì mình sẽ bỏ cái giáp này lên. Cái này là ở trong cái trạng thái là bộ giáp không có người mặc nha các bạn. Rồi vào rồi thì các bạn có thể nhìn một chút xíu nhé. Ở phía bên trong này mình thấy là hãng cũng làm cái chi tiết bên trong luôn nha. Cái đầu này rất là hay nha các bạn. Cái phần giáp đầu này, cái phần chi tiết bên trong họ làm rất là đẹp luôn. Các bạn nhìn vào bên trong các bạn có thể thấy là có những cái chi tiết máy, và hai bên này có những cái chi tiết hình tròn nè, được cắt rất là đẹp luôn, mà mình nhìn giống như là một cái bộ giáp thật đó các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để cái này lên nè, đó các bạn thấy không? Bây giờ là cái em Iron Man đang đứng chỉ là một cái bộ giáp thôi và không có người ở bên trong nha các bạn. Đó thì tiếp tục là mình cũng có cái phần đồ chơi tiếp theo. Đây là cái Tony Stark, cái đầu của Tony Stark rất là đẹp, chế tác cực kỳ tinh xảo nè các bạn. Nhìn tỷ lệ y như một cái đầu người thật nha. Và cái phần tóc nè, làm những cái lọn tóc nhỏ xíu luôn, rất là chi tiết. Đến cái lỗ tai ha, cái detail của lỗ tai cũng rất là đẹp luôn. Các cái phần râu và mặt, cái phần cơ mặt rất là chuẩn nha các bạn, cực kỳ chuẩn luôn. Mà mình thích nhất là cái phần con mắt, có cái tròng mắt luôn và làm rất là có thần. Mình thấy con mắt hơi ướt. Họ đổ cái phần nhựa này rất là hay nha, để trên ánh sáng các bạn xem nè, đó, nó bắt sáng ha, bóng luôn. Ok, mình sẽ lắp vào. Mình quên, trước khi lắp vào thì ở đây có một cái đai nè, cái đai này mình sẽ lắp vào cái cổ, để nó che bớt cái phần cổ đi ha, để nó giống cái chi tiết máy hơn. Cái đây là ở trạng thái Iron Man đã bật cái phần giáp đầu ra rồi, lộ cái phần mặt đẹp trai của anh ấy ra, cool ngầu luôn các bạn. Rồi ở đây mình có một cái kính nha, kính này mình nói bán trên mạng nhiều đó các bạn ơi, bây giờ mình sẽ đeo vô luôn. Thấy chưa, rất là cool luôn. Cái phần kính này á, nó làm cái bằng cái nhựa, nó hơi mờ ha, và nó tạo ra cái nhìn rất là cool và fashion luôn các bạn ơi, cực kỳ thời trang ha. Rồi thì bây giờ tiếp tục với phần tay bên này mình cũng thay thế vậy thôi các bạn ơi. Rồi ok, mình đã lắp xong cả phần tay bên phải và bên trái rồi nha các bạn. Và thường khi mình chơi những em Iron Man như thế này thì mình thích thay đổi các cái bộ phận như thế này. Tại vì sao? Mình thích cái phần hắc giáp ra nên nhìn nó rất là ngầu ha. Ở đây là các cái tư thế chiến đấu và cái mảnh part này thì các bạn sẽ thấy được là nó rất là nhiều chi tiết ở đây. Cái phần này là nó trượt ra nè, cảm giác cái phần giáp nó trượt ra, các bạn xem kỹ nhé. Và lòi cái phần súng này ra nè, nó lỗ cái phần súng này ra và chuẩn bị ở tư thế chiến đấu. Rồi ok, thì cơ bản là cái đồ chơi mà thay thế trên cái thân này á là như vậy. Và ngoài ra thì mình cũng có các cái tay nữa. Thì ở đây mình có hai cái tay này là để expose các cái tư thế gọi là chiến đấu này các bạn, bắn cái năng lượng ra nè ha. Rồi ở đây mình cũng có hai cái bàn tay và tư thế cố định. Ngoài ra thì mình có hai cái tay như thế này. Hai cái tay này thì cũng như mình đã nói lúc trước rồi, mình rất thích tại vì nó có cái phần khớp. Tuy nhiên nó cũng có một số cái hạn chế nha. Như thế này ha, mình bẻ vô như thế này. Đó, chỉ bẻ được như thế này thôi. Và nó không thể nào tạo được thành cái cú đấm được nha. Chính vì vậy nên hãng cho mình hai cái tay có sẵn nè, tạo hình cú đấm nè, để cái expose cái dáng sẵn rất là mạnh mẽ, để khi mình lắp vào mình expose những cái dáng thì nó có cái phần tay cầm được chính xác nha các bạn. Còn cái tay này chỉ là để tăng cường một số tư thế, ví dụ như là chỉ hay là làm cái động tác để cho nó có thần thái hơn thôi nha các bạn. Ok, và vừa rồi mình có quên một cái chi tiết nữa. Ok, trong cái bản hướng dẫn không thấy có nha các bạn. Rồi mình phát hiện ra là ở đây nè, cái phần giáp phía trước nè có thể gỡ ra được nè. Wow, amazing, quá dữ dằn luôn các bạn ơi. Các bạn xem nè, rất là nhiều cái chi tiết luôn các bạn. Wow, rất là đẹp và sắc sảo, cực kỳ sắc sảo luôn các bạn. Các bạn nhìn nè, bên phải và bên trái nè. Ở giữa là cái
hồ quang ha, lò phản ứng hồ quang. Rồi, rất là đẹp về chi tiết. Thậm chí mình gỡ ra thế này mình nhìn cũng rất là đẹp rồi ha, chứ đừng có nói là lắp cái này vào ha. Nói chung là mỗi cái nó sẽ có một cái vẻ đẹp khác nhau. Tuy nhiên mình thích những cái phần hắc giáp như thế này, mình cực kỳ thích luôn. Tiếp tục là mình cũng có một cái đế này các bạn. Ok, cái đế này thì để trưng bày thôi. Rồi, mình có một cái phần như thế này để gắn vào cái đế. Ở đây, hai phần rời nha. Trong hướng dẫn nó nói mình là gắn như thế này vào. Rồi, ok, gắn vào cái này. Đó, rồi, để đây. Thì cái này gắn vào đây. Xuống. Rồi. Và cái này thì mình nghĩ nó chỉ có tác dụng là để đỡ em Iron Man đứng cho nó vững thôi các bạn. Lúc đầu mình nghĩ là cái phần dưới này nè, nó có thể đỡ em Iron Man của mình lên trên được. Để mình lắp hai cái này vào nè. Rất tiếc ha, hơi tiếc. Cái này mình thấy nó là một điểm trừ luôn các bạn ơi. Tại vì cho hai cái này nó lắp vào chân nhưng mà không có cái gì đỡ em Iron này để lên cao thì đâu có lắp hai cái này được. Giá mà cái phần này nó cứng hơn, nó có những cái chốt á, mình đưa lên trên. Rồi mình giữ em Iron Man lại được và mình sẽ vô được nhiều cái tư thế bay tốt hơn ha. Ở phía sau mình cũng có một cái này nè. Ok, cái này thì mình sẽ gắn vào đây trước. Đầu này ha. Rồi, gắn cái đầu này vào. Rồi, mình sẽ gắn vào cái phần này. Các bạn xem nhé. Cái này là cái phần máy bay đó các bạn. Được, đó, thấy không? Rất là dẻo để mình có thể tạo cái dáng bay cho cái em này. Và ở đây cũng có một cái chốt để mình điều hướng nè. Thì có hai cái phần đẩy năng lượng nhé. Siêu ngầu ha. Cái này thì nó giúp cho mình tạo cái dáng được đẹp hơn trong tư thế chiến đấu tốt hơn với các bạn. Rồi thì cơ bản cái em này là như vậy thôi. Tất cả các thành phần thì ở đây. Rồi ngoài ra có một số cái chi tiết thì mình đã thay cho các bạn xem rồi. Thì những cái chi tiết này nè, chút nữa vào cái phần ngắm nhìn vẻ đẹp bầu dáng á, thì mình sẽ gắn vào, mình thử nghiệm cho các bạn coi hết tất cả những cái phần này ha. Rồi bây giờ khoan, còn một chút xíu nữa. Ok, đó là LED. Rồi bây giờ mình sẽ thay các cái phần LED vào. Thì ở em Iron Man này mình sẽ có các vị trí LED như sau. Đầu tiên là ở đầu. Rồi hai phần cánh vai. Cái hai phần cánh vai này mình thấy, mình tưởng chỉ là cái giáp thôi, nhưng mà trong này nó có cái chỗ để pin và có thể gắn pin được để phát sáng. Rồi ở phía trong cẳng tay này cũng có cái phần giáp nè, mở ra ở trong đây. Đây, trong đây. Đó, trong này các bạn. Ở phía sau nè cũng có luôn nè. Mình sẽ thay ở vị trí này nhé. Đó, và ở cái chân sau nè, cái đùi sau cũng có cái vị trí luôn để mình thay pin vào. Thì lúc này mình sẽ bật được hết tất cả các LED trên cái em Iron này lên. Thì bây giờ mình sẽ thay pin vào và bật LED lên cho các bạn coi luôn. Ok, sau một hồi vật lộn lăn lộn với máy thì mình đã thay hết được tất cả các phần pin vào trong em này rồi ha. Rồi thì các bạn xem nhé, ở đây mình cũng có LED nè, các bạn thấy không? Rồi ở phía trước ngực đây, lò phản ứng hồ quang đây cũng có LED nha. Rồi hai cái phía chỗ đây nè, đây hai cái chỗ này cũng có LED luôn nè các bạn. Đó, hai phần trước ngực phía ngay góc nè. Rồi ở phía sau mình cũng có một cái LED nhỏ xíu ở đây luôn nha. Cái LED này chút xíu luôn nhưng mà mình thấy cũng sáng. Nói chung là nó làm điểm nhấn cho cái giáp cũng khá là hay nha các bạn. Rồi về cái phần chân á thì mình thấy nè, ở đây nè các bạn xem nè, 1 điểm nè, 2 điểm và 3 điểm. Rồi ok, để mình xem còn chỗ nào không. Cái này cũng có nha bạn. Phía sau chỗ mông cũng có hai cái LED nhỏ nữa. Nói chung những cái LED này là mình nghĩ nó là những cái điểm nhấn. Rồi ở trên hai cái bàn tay này thì phần LED này mình đánh giá rất là cao, hãng thiết kế rất là thông minh. Các bạn có thể xem nhé. Đây, cái LED nó không có ở trên này mà nó là sáng ở cái này nè, cái cẳng tay này các bạn. Thì khi mà mình lắp vào, chỉ cần những cái bàn tay nào có thiết kế cái thấu kính thì mình sẽ thấy được cái ánh sáng ở đây thôi. Thì đây là một cái điểm mà mình thấy là thiết kế rất là thông minh. Rồi ok, cơ bản thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em MK47. Và bây giờ đừng bỏ lỡ cái phần show vẻ đẹp của em nó. Let's go.
tới đây thì các bạn đã xem được cái vẻ đẹp của em MK47 và được gặp khách mời của chúng ta ngày hôm nay đó là MK44. Rồi, cực kỳ tuyệt vời các bạn ha. Rồi, đến đây là mình đã xong cái series ngày Tết của mình rồi. Hôm nay là ngày mùng 3, cũng coi như là kết thúc cái series này. Thì mình cũng mong năm mới các bạn được thật là nhiều sức khỏe. Và cái show mình cũng rất là nhiều màu đỏ. Vì vậy mình mong các bạn được những cái sự may mắn trong cái năm mới này. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái show sau nha. Bye bye. Iron Man cũng bye bye các bạn luôn. Ok, bye bye, let's go, bye bye. Bây giờ đi chơi Tết thôi, go.